Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã trở lại với sự có ích của Nam. Hôm nay thì chúng ta sẽ làm một chiếc bánh cheesecake đậu phụ hoa đậu biếc với màu xanh mơn mởn như là màu của bầu trời vậy. Nó rất là xinh, thế nên hãy cùng làm bánh với Nam nha. Đây là cái intro còn lại của mình ấy. Hôm trước thì mình cũng có thử vote trên Instagram để xem cái nào mình sẽ dùng cái nào ấy cơ mà. Kể cả sau khi cái kết quả vote đấy thì mình vẫn thấy phân vân á. Mọi người thấy cái nào đẹp hơn vậy? Đầu tiên thì chúng ta sẽ đập vụn cái phần bánh quy để mà làm cái đế bánh nhá. Có một số người thì bảo là chúng ta không nên đập quá vụn cái vụn bánh quy này, không thì bánh sẽ dễ bị nát ấy. Thế nên mọi người có thể đập cho đến khi nào nó hơi kiểu vẫn còn cộm cộm một xíu ấy cũng được nhá. Trong cái túi chúng ta sẽ bắt đầu bỏ vào bơ đã đun chảy và sau đó thì bóp vụn cho bơ hòa quyện với bánh quy. Và tada, đây là cái khuôn mới của mình đó. Đây là khuôn vuông 12 x 12 cm ấy. Nhìn nó xinh nhờ, kiểu nhìn nó nhỏ nhắn đáng yêu khủng khiếp ấy. Mà kiểu nó cũng bé, quá đúng chỉ tiêu của mình là không phải làm bánh to quá mức á. Sau khi mà ấn ấn bằng tay thì mọi người có thể dùng thêm cái này để mà chèn chèn nó xuống ấy, cho nó phẳng hết sức có thể. Chúng ta sẽ để phần bánh quy này vào tủ lạnh ít nhất 30 phút nha, cho nó cứng lại. Tiếp theo thì chúng ta sẽ tiến hành chuẩn bị cho phần kem. Đầu tiên thì trong một cái bát chúng ta sẽ bỏ 5g gelatin và 25g nước vào. Sau đó thì khuấy đều và chờ cho gelatin nó nở hết. Tiếp theo, trong một cái máy xay, chúng ta sẽ bỏ kem tươi và sữa tươi vào. Nếu mà chúng ta bỏ cái hỗn hợp chất lỏng nó lỏng hơn ấy, ở dưới trước thì sau này chúng ta xay nó sẽ dễ hơn. Công thức mousse của ngày hôm nay thì rất là đơn giản thôi, vì nó chỉ đòi hỏi bạn vứt hết tất cả mọi thứ vào cái máy xay ấy, và sau đó xay lên. Không cần lò nướng nhá, không cần phải đánh trứng nhá. Trời ơi, đúng chỉ tiêu quá, mà không bị bắt bể nữa chứ. Lúc mà mình mới edit xong cái video này ấy, thì nhìn nó chill khủng khiếp ấy. Thế nên hôm nay mình sẽ quyết định là nói giọng kiểu thỏ thẻ, nhẹ nhàng, kiểu nó tâm tình đó. Nói giọng này thì cũng không khó lắm, vì kiểu mình chỉ cần hạ hết cái tông xuống ấy, xong rồi nói như kiểu giọng gió là xong thôi. Sau khi mà đã xay kiểu tương đối nhuyễn ấy, thì chúng ta sẽ đun cái phần gelatin đã nở lúc nãy nha. Và sau đó thì cho vào và xay tiếp thôi. Mọi người thích tông giọng nào hơn vậy? Kiểu tông giọng lúc mà mình kiểu hiện nguyên hình như thế này, hay là kiểu tông giọng kiểu nhẹ nhàng kiểu xoái ca? Hỗn hợp sau khi mà xay thì nó sẽ rất là nhuyễn luôn, và cái lúc này nó thơm khủng khiếp ấy. Mình xúc một thìa để mà ăn thử ấy, xong rồi kiểu chỉ muốn ăn hết cả cái cốc thôi vì kiểu nó ngon cực. Cho phần màu sắc thì hôm nay chúng ta sẽ dùng màu của hoa đậu biếc. Hôm nay thì mình xài bột hoa đậu biếc, cơ mà mọi người hoàn toàn có thể sử dụng hoa đậu biếc khô như bình thường nhá. Liều lượng thì mình cũng không chắc lắm đâu, cơ mà chắc tầm 10 cánh hoa thì là ok đó. Mọi người cứ ngâm sao cho cái màu xanh nó đậm nhất có thể, thì khi mà chúng ta trộn với phần kem mousse thì nó sẽ đẹp. Sau khi đã ngâm xong thì mình sẽ bắt đầu tiến hành chắt bỏ cặn. Mà cái màu của hoa đậu biếc là đẹp nhở, kiểu nó là một cái sắc tím xanh nào đó mà kiểu siêu siêu đẹp ấy. Sau khi mà nhìn cái lượng chất lỏng thì mình thấy hơi phân vân về khả năng cái mousse này có thể đông hay không. Thế nên mình đã quyết định cho thêm một xíu gelatin và nước vào. Thì mọi người cứ làm như lúc nãy thôi, cứ để cho gelatin nó nở ra, sau đó thì đun nó lên, rồi sau đó thì trộn với cái phần nước hoa đậu biếc ấy là ok. Chúng ta sẽ chia cái phần kem đậu phụ mà chúng ta xay lúc nãy làm 3 phần bằng nhau nha. Chúng ta sẽ giữ nguyên một âu cái màu trắng nguyên thủy như thế, và chỉ tiến hành trộn màu ở 2 âu còn lại thôi nha. Về lượng màu thì mình cũng không có cái lưu lượng cụ thể đâu, mình cứ trộn cho đến khi nào mà ra được cái màu ưng ý của mình ấy thì mình dừng lại thôi. Cơ mà mình khuyên một xíu là hãy trộn cho nó màu nó đậm hẳn đi, vì để sau khi mà chúng ta tách lớp ra ấy, nhìn các lớp nó màu sắc rõ ràng thì nó sẽ đẹp hơn đó. Mình vừa mới nhận ra là tại sao mình không thích nói cái giọng này quá lâu rồi, vì nó tốn hơi khủng khiếp ấy. Nói xong rồi cứ thở hổn hào hổn hển ấy, mệt vãi chưởng. Cơ mà cái màu xinh nhờ, siêu lòng vãi. Sau khi mà đã trộn ra được màu ưng ý thì chúng ta sẽ bắt đầu tiến hành đổ vào khuôn nha. Vì trộn với khá là nhiều phần nước màu ấy, thế nên hỗn hợp của chúng ta thu được khá là lỏng, và đây là hỗn hợp hoàn hảo nha. Sau khi mà đã đổ đầy khuôn thì chúng ta sẽ đi cấp đông nha. Mình vứt cái này ở trong tủ đông á, trong tầm khoảng 30 phút thôi là nó cứng lại. Cho lớp thứ hai thì chúng ta cho ít ít màu thôi nhá, để mà cho nó có thể kiểu rõ ràng là nhạt hơn cái màu đầu tiên ấy. Xong rồi nó ra một cái màu xanh ghi pastel như thế này, xinh quá. Và bây giờ là bước cuối cùng, thì chúng ta sẽ lấy từ cái phần màu trắng ra khoảng 1 tablespoon, và sau đó thì chúng ta sẽ trộn với màu để làm tạo thành các cái vây vây ấy. Phần màu này thì trộn nó đậm đậm một xíu nhá, để mà cái vân sau khi mà chúng ta để nguội ấy, nó hiện ra rõ nét.
Và các bước còn lại thì rất là đơn giản thôi, chúng ta chỉ cần đổ cho nó ngập khuôn và sau đó thì chờ đợi thôi. Rõ ràng bây giờ nhìn hai lớp nó khác nhau đúng không? Thế mà chả hiểu sao lúc mà khi mình chụp ảnh ấy, nhìn nó kiểu bị xếp lại thành một lớp, nhìn nó y xì nhau quá, buồn quá. Mọi người nhớ trước khi mà đổ cái hỗn hợp này vào khuôn thì hãy đánh cho nó bông một xíu nhá, để nó mềm với cả mượt hơn ấy, thì đổ vào sẽ dễ hơn. Và bây giờ chúng ta sẽ tạo vân. Thì để tạo vân nó rất là đơn giản thôi, chúng ta cứ cho các hình tròn họa tiết như thế này vào. Và sau đó thì cứ lấy cái đũa rồi ngồi lên ngồi xuống thôi. Đó, nhìn cũng hay mà ha. Sau khi mà chúng ta đã cảm thấy nghịch đủ thì chúng ta sẽ bắt đầu để cho hỗn hợp này nghỉ trong tủ mát ít nhất 3 tiếng nhé. Và đây là sau 3 tiếng. Tiếc nhỉ, cái họa tiết nó bị mờ đi ý. Nhưng mà nhìn nó cũng được mà. Dùng máy sấy để mà sấy xung quanh khuôn nhá. Thì cái này sẽ làm cho lớp mousse nó hơi chảy chảy một xíu ấy. Thì khi mà chúng ta tách khuôn ra nó sẽ dễ hơn. Nói thì mạnh mồm thế chứ thực chất khi mà tách khuôn ấy vẫn sợ với trưởng á. Wow, mình thích cái app mới khủng khiếp ấy. Kiểu nó có cực kỳ nhiều cái icon dễ thương ấy. Mà không, mình không được nhận một xu quảng cáo nào của cái này cơ, mà mình sẽ đi quảng cáo cho tất cả mọi người nào mà mình biết. Và bây giờ chúng ta sẽ tiến hành cắt bánh. Mình mệt rồi, mình sẽ trở lại nguyên hình đấy. Vì dù gì cũng đã mất công làm cái bánh này trong cái khuôn vuông ấy, tức là nhìn nó sẽ rất là đều nhau rồi, thì mọi người hãy kiểu dùng cái thước kẻ để mà phân vành trước nhá, thì cắt ra những các miếng đều đều ấy thì nó sẽ đẹp hơn đó. Nhìn nè, xinh nhờ, thích cái màu xanh này khủng khiếp ấy. Xong rồi được thêm mấy cái họa tiết chìm trên bánh ấy, nhìn nó cũng kiểu tao nhã đúng không? Elegant đấy, tao nhã. Cơ mà vẫn với mục tiêu cũ là kiểu ăn cắp hết tất cả các mẫu bánh trên kiểu All You Studio, thế nên mình cũng đã ngựa bà và sau đó đi trang trí thêm một bước nữa. Kiểu mất bao nhiêu công trang trí để mà vẽ ra cái vân ấy, xong rồi cuối cùng phọt kem lên chẳng ai nhìn thấy cái gì nữa. Và bây giờ là câu châm ngôn của ngày hôm nay. Em à, một nửa bầu trời thì vẫn là bầu trời, vậy một nửa của em có phải là anh không? Cảm ơn mọi người vì đã xem đến tít tận đây. Nếu như mọi người thấy video này thú vị thì hãy ấn nút like và đăng ký cho kênh của mình nha. Hẹn gặp lại mọi người trong các video tiếp theo. Bye bye.